Xin chào các bạn nha, mình là Ki đây, rất vui khi được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn và sell test cho các bạn hai loại còi quốc tế, đó là còi Fox 40 Classic, hay còn được dịch nôm na là con cáo 40 cổ điển. Đó, với là cũng có một cái loại còi giống vậy nữa mà nó khác hơn một chút xíu, đó là còi Fox 40 Classic CMG, hay còn được dịch nôm na nữa đó là con cáo 40 cổ điển CMG. Đó, hôm nay mình sẽ so test và so sánh hai cái loại còi quốc tế này luôn nha. Đầu tiên là còi Fox 40 Classic, là cái còi này nó được sản xuất từ Canada. Đó, các bạn có thể thấy lá cờ Canada ở thân còi. Đó, nếu như mà các bạn mua về á, thì các bạn để ý ở dưới đây nó sẽ có một cái dòng chữ là Made in Canada. Nó nằm ở trên này nè, chữ nhỏ nên không thấy gì hết nha. Với lại còn một cái đặc điểm nữa là còi này không có hai đầu mà nó có ba đầu, là hai đầu nó nằm trên này. Đó, đây là đầu, hai cái đầu nó nằm ở trên đầu còi, còn một cái đầu còi thì nó nằm ở dưới nữa. Đó, các bạn có thể thấy rằng là đây là cái đầu thứ ba của cái còi này. Đó, tiếp theo là còi Fox 40 Classic CMG. Có một cái điểm khác của cái còi Fox 40 Classic CMG, đó là ở đây nó có một cái bọc cao su bảo vệ răng, hay còn được gọi nó là CMG. Ở trên cái đó nó có một cái dòng chữ đó là được gọi là CMG. Đó, bây giờ chắc chắn mình sẽ tháo cho các bạn coi luôn. Đây chính là cái CMG nè. Đây, chữ CMG nè. Đó, chắc do màn hình mờ quá các bạn không thấy á, thôi về sau các bạn mua về các bạn cứ xem đi, nó có chữ CMG trong đó đó. Với lại cái điểm giống nhau đó là hai cái còi này nó có ba đầu chung luôn. Đó, ba đầu giống nhau ha, khác màu thôi. Đây là màu xanh neon, mình nhìn nó ra màu vàng sáng thôi, hay là màu xanh neon đó, các bạn bình luận cho mình biết đây là màu xanh neon hay là màu vàng sáng. Còn đây chính là màu vàng. Đó, các bạn có thể thấy rằng hai cái còi này là âm thanh nó không hề giống nhau. Bây giờ thì mình sẽ sound test luôn cho mọi người nha. Đầu tiên là Fox 40 Classic. Đó, mình ngứa mắt mình gãi, các bạn thông cảm nha. Tiếp, Fox 40 Classic CMG. Đó, các bạn có thể tu lại video và nghe lại xem coi là hai âm thanh này có khác nhau không. Nếu như mà khác á, thì các bạn nhớ bình luận số 7 cho mình nha, hoặc là số 12 cũng được. Đó, với lại cái dây này nó cũng khác lắm. Cái chỗ này thì các bạn có thể mở ra mở lại cực kỳ dễ dàng luôn. Đó, mở ra cực kỳ dễ dàng. Còn cái này á là nó kẹt cứng luôn mọi người, khó lắm, này nó nặng đó. Đó, mình phải giữ tay cực kỳ chặt lại, nó sẽ không được đâu. Đó, nó mở khó, cực kỳ khó, nhưng mà phải dùng sức lực của mình đó. Với lại cái CMG này nó rất là thao, nó rất là dễ mở gắn lại. Đó, các bạn có thể thấy rằng là cái còi này là còi quốc tế, chuyên dùng cho trọng tài bóng đá hay là bóng chuyền, bóng rổ gì cũng được. Đó, nếu như các bạn có mua còi này thì các bạn có thể là lên Shopee mua, hoặc là nếu như mà các bạn nào ở Gia Lai á, thì các bạn tới những cái cửa hàng mà ở ngoài cái chỗ sân vận động á, để các bạn mua cái còi đó nha. Được rồi, vậy thì video nó đây kết thúc rồi.